We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Ở video trước, chúng ta đã cùng tìm hiểu về cốt truyện của Middle-earth Saga of Mordor, kể về câu chuyện của Tyrion trong hành trình báo thù lũ orc khi đã sát hại gia đình anh. Cũng như hành trình của hồn ma Celebrimbor đi tìm lại ký ức của mình, là một tựa game về Trung Địa dựa trên lịch sử Trung Địa nhưng đã được cải biên về nội dung với một bối cảnh và nhân vật hoàn toàn khác nguyên tác. Chúng ta sẽ tiếp tục tới với hành trình báo thù còn đang dang dở của Tyrion khi muốn tiêu diệt cả chúa tể bóng tối Sauron, trở thành một người hùng giả tưởng tiếp theo của Trung Địa. Trong nội dung của Middle-earth Saga of Mordor phần kết, chúng ta được biết rằng Tyrion muốn Celebrimbor tới núi Doom tạo ra thêm một chiếc nhẫn chúa thứ hai để lật đổ Sauron, mặc dù mình chả biết móc đâu ra sức mạnh của Sauron để cho vào đó nữa. Fake một cách điêu tới lộ liễu, nhưng mà thôi, game mà, tự do sáng tạo mà chả lo ai phản đối khi nó chẳng khẳng định hay là cần logic bám sát vào nguyên tắc làm gì cả. Video này mình sẽ cùng tìm hiểu tới cốt truyện phần 2 mang tên Middle-earth Saga of War, báo thù, chuộc tội và giải thoát. In the fires of Mount Doom. Middle-earth Saga of War tiếp nối ngay sau sự kiện của Saga of Mordor sau khi hạ được những tên tay sai của Sauron là thủ phạm sát hại gia đình mình. Tyrion và Celebrimbor đã đi tới một quyết định lớn lao hơn khi muốn rèn lại một chiếc nhẫn mới có sức mạnh ngang với nhẫn chúa để lật đổ Sauron một lần và mãi mãi. Ban đầu, Celebrimbor không ủng hộ kế hoạch này, nhưng với sự cương quyết của Tyrion đã thuyết phục được ông ta và cả hai đã cùng lên đỉnh núi Doom để bắt đầu việc rèn nhẫn. Mọi việc tiến hành khá thuận lợi khi Celebrimbor đã tạo được ra một chiếc nhẫn chúa thứ hai có sức mạnh gần ngang ngửa với chiếc nhẫn chúa mà Sauron đang đeo. And a wraith, bound together in death, craft the one thing that could challenge the Dark Lord. A ring. Nhưng ngay sau khi quá trình này hoàn tất, Celebrimbor đã bị sức mạnh của chiếc nhẫn chúa mới đánh văng khỏi cơ thể của Tyrion. Ông ta sau đó đã bị nhẫn Sherlock bắt đi, khiến Tyrion buộc phải đuổi theo để cứu ông ta. Cannot come to pass. Celebrimbor. Sherlock là hậu duệ của Ungoliant, con nhện chúa khổng lồ từng bắn hành cho Melkor và nó có khả năng nuốt chửng được ánh sáng. Trong câu chuyện Middle-earth Saga of War thì Sherlock có nhân dạng là một phụ nữ trưởng thành với mái tóc đen quyến rũ và cũng có một mối hận thù lớn với Sauron. Khi Tyrion đuổi đến nơi thì thấy Celebrimbor đang bị bà ta bắt giữ, Sherlock đã đưa ra điều kiện đổi chiếc nhẫn chúa vừa mới rèn được để đổi lại tự do cho Celebrimbor. Celebrimbor. What has been done to you? Kept us waiting. Kept us waiting. Tyrion buộc phải chấp nhận vì nếu không có Celebrimbor thì bản thân cũng không thể tồn tại được vì anh ta vốn dĩ đã là người chết. Sau khi sở hữu chiếc nhẫn chúa, Sherlock có khả năng nhìn thấy được tương lai. Bà ta sau đó đã chia sẻ nó với Tyrion và nói cho anh ta về một thành trì còn sót lại ở Mordor, phòng tuyến cuối cùng của con người trước quân đội orc, thành phố Minas Ithil. I'm impressed, Red. It must mean something to you. Quân đội Sauron đang điên cuồng tấn công thành phố này để chiếm lấy Palantir, quả cầu phép thuật giúp cho người dùng có thể nhìn thấy được những gì mà bản thân mong muốn. Cả Sauron và Celebrimbor đều muốn sở hữu Palantir, do đó Tyrion đã quyết định tới Minas Ithil. Khi đi đến Minas Ithil, Tyrion nhận ra nơi này là một thành phố đổ nát đang bị lũ orc tàn phá, việc nó thất thủ chỉ là vấn đề thời gian. Celebrimbor không muốn bỏ công vào việc cứu lấy thành phố và coi sự hy sinh của những người lính Gondor tại đây là điều hiển nhiên sẽ phải xảy ra. Nhưng Tyrion lại không nghĩ như vậy, anh ta không muốn thảm kịch của mình tái hiện thêm lần nữa, do đó Tyrion đã quyết định giúp sức chống lại bọn orc đang tấn công thành phố Minas Ithil. Khi tiến vào thành phố, Tyrion đã gặp được Idril, một nữ chiến binh Gondor trẻ tuổi và là con gái của người đứng đầu lực lượng phòng thủ tại Minas Ithil, tướng quân Castamir và sĩ quan Barano.
Trong quá trình chiến đấu với bọn orc ở thành phố, Tyrion nhận ra có những dấu hiệu bất thường tại đây, cũng như việc đám Nazgûl được dẫn đầu bởi Wicking cũng đang có mặt để tìm kiếm Palantir. Trong trận đánh cuối cùng từ tù thành phố, Tyrion đã cùng Idril phải rút vào bên trong. Họ biết được rằng tướng Castamir đã phản bội tất cả khi đã bí mật tuồn thông tin cho lũ orc để chúng tràn vào thành phố, cũng như giao Palantir cho Wicking để đổi lấy sự an toàn cho con gái mình. Tuy vậy, tướng quân Castamir vẫn bị Wicking giết chết. Minas Ithil thất thủ và biến thành tiền đồn chính của quân đội Sauron có tên là Minas Morgul. Tyrion lúc này phải chiến đấu cùng các Nazgûl đi cùng Wicking. Do các ma nhẫn bị trói buộc bởi sức mạnh của chiếc nhẫn sức mạnh nên anh ta chỉ có thể khiến chúng tan biến đi một lúc. Khi đuổi theo Wicking ra ngoài thành phố, Tyrion đã bị sức mạnh từ chiếc nhẫn trên tay hắn ta khống chế. Trong khoảnh khắc khi Tyrion sắp bị Wicking biến thành tay sai, một cô gái đầy bí ẩn nhảy ra chém đứt tay Wicking, đồng thời giết chết Tyrion để giải cứu anh ta. Do thể xác của Tyrion đã bị trói buộc với linh hồn của Celebrimbor nên anh ta có thể chết đi sống lại vĩnh viễn, chừng nào Celebrimbor vẫn còn trú ngụ bên trong. Tuy bị sổng mất Tyrion, nhưng Wicking và đám Nazgûl vẫn thu hoạch được quả cầu Palantir. Sauron nhờ đó biết được vị trí của chiếc nhẫn chúa mới, cũng như người đang đeo nó là Nhện Siloch. Chúa tể bóng tối quyết định sai số Nazgûl còn lại đến đó để mang nó về. Trong khi đó, Tyrion cũng tỉnh được lại và biết được người vượt tới mình là Elthariel, một chiến binh tiên tộc dưới quyền của công nương Ganriel. Elthariel có sở hữu một bảo vật là tấm khiên của Ganriel phù phép, có thể bảo vệ cô khỏi những đòn tấn công của Nazgûl. Trong câu chuyện Middle-earth Saga of War thì nhiệm vụ của Elthariel là săn lùng và tiêu diệt những sinh vật đã bị chiếc nhẫn sức mạnh tha hóa. Khi Tyrion và Celebrimbor rèn chiếc nhẫn chúa mới đã thu hút sự chú ý của Elthariel và cô ta đã đến kịp lúc để cứu Tyrion khỏi tay của Wicking. I'm the blade of Galadriel. Since when does Galadriel work with assassins? Great threats make for unlikely alliances. Biết được Sauron sẽ dùng quả cầu Palantir để tìm tới chiếc nhẫn chúa mới, Elthariel và Tyrion lập tức chạy đến chỗ của Siloch. Hai người vừa đến kịp lúc để giải cứu Siloch khỏi lũ Nazgûl. Siloch đã cởi bỏ chiếc nhẫn giao lại cho Tyrion và cho thấy một viễn cảnh trong tương lai và nói rằng vận mệnh của thế giới sẽ nằm trong tay của anh ta. Sau đó, Elthariel đã chia tay Tyrion và Celebrimbor với lời đe dọa cô ta là người săn đuổi những ai bị tha hóa bởi những chiếc nhẫn sức mạnh và hy vọng sẽ không có ngày họ phải chiến đấu với nhau. Có lại chiếc nhẫn chúa, Celebrimbor đã nhận ra rằng họ không thể chiến đấu một mình được, cả hai cần có quân đội riêng của mình để chống lại Sauron. Do đó, ông đã đề nghị Tyrion chiếm lấy các pháo đài xung quanh Mordor để tích trữ lực lượng, tổng cộng có 4 vùng đất, đó là Cirith Ungol, Serios, Gororoth và Nun. Sử dụng sức mạnh của chiếc nhẫn chúa, Tyrion đã thu phục được đám orc tại đây để khiến chúng nghe theo lệnh mình. Anh ta đã xây dựng nên một lực lượng hùng mạnh để đủ sức chống chọi lại với Sauron. Trong quá trình tấn công các pháo đài trên lãnh thổ của Mordor, Tyrion còn đụng độ nhiều lần với các Nazgûl và biết được quá khứ của chúng là những vị vua của loài người bị tha hóa bởi những chiếc nhẫn sức mạnh. You should have given me your daughter's hand when I asked. For your daughter's safe return.
các Nazgûl là bất tử sẽ không thể bị tiêu diệt chừng nào mà chiếc nhẫn chúa của Sauron còn tồn tại. Do đó, mặc dù Elthariel luôn đi săn đuổi bọn chúng nhưng hoàn toàn không có kết quả. A Drake would have been a great asset. Về sau, khi quân đội Orc của Tyrell và Celebrimbor đã đủ sức mạnh để chống lại Sauron, cô ta đã đồng ý giúp một tay để chấm dứt nhiệm vụ không thể hoàn thành này của mình. Sau khi tập hợp đủ quân đội từ các pháo đài trên lãnh thổ Mordor, Tyrell và Celebrimbor đã quyết định tấn công thẳng vào thủ phủ của Sauron tại Barad-dûr. Một trận chiến lớn đã nổ ra, lần này Tyrell có cơ hội được đấu tay đôi với Isildur, một Nazgûl từng là vua của Gondor. Nhờ chiếc nhẫn chúa, Tyrell có cơ hội lần mò được vào ký ức của Isildur và biết được những gì mà vị vua này đã từng phải chịu đựng khi còn sống, cũng như sự trói buộc vĩnh viễn mà không thể siêu thoát từ chiếc nhẫn sức mạnh. Thương hại cho số phận của Isildur, Tyrell đã đâm mũi kiếm của mình xuyên qua người của vị vua bất hạnh này và giải phóng cho ông ta. Điều này khiến Celebrimbor không hài lòng vì Isildur có thể sẽ là một tay sai hữu dụng khi tấn công vào thành trì của Sauron. Tyrell nhận ra là lòng hận thù của Celebrimbor với Sauron là quá lớn, đến mức ông ta sẵn sàng đánh đổ tất cả mọi thứ để đạt được mục đích, như vậy thì không khác gì Sauron cả. Dominate Sauron. His armies will be mine. We are meant to destroy Sauron. Sauron cannot be destroyed. Mục đích của Celebrimbor là đánh bại Sauron, sau đó dùng sức mạnh của chiếc nhẫn chúa để giam cầm chúa tể bóng tối và điều khiển đội quân của hắn. Về bản chất thì Sauron không thể bị tiêu diệt, hắn sẽ trở lại dưới một hình dạng khác theo thời gian, do đó Celebrimbor muốn duy trì trật tự tại Mordor theo cách riêng của ông ta. Nhưng Tyrell không muốn đồng ý điều này vì anh không muốn thay thế một chúa tể bóng tối bằng một chúa tể khác. I will not trade one Dark Lord for another. This is not the end I have fought for! Bất đồng ý kiến này khiến hai người không còn có thể chia sẻ thân xác với nhau. Celebrimbor đã đề nghị Elthariel tiếp tục nhiệm vụ của Tyrell và được cô ta đồng ý. Elthariel đeo chiếc nhẫn chúa vào tay rồi tiếp nhận linh hồn của Celebrimbor. Mất đi mối liên kết với lại Celebrimbor, Tyrell ngay lập tức nhận lại toàn bộ vết thương của anh từ khi bị sát hại ở phần 1 và từ từ chết đi. Trong cơn hấp hối, Tyrell nhìn thấy lời nhắn của Sherlock, bà ta cho anh thấy tương lai khi mà Celebrimbor đánh bại Sauron và chỉ huy quân đội Orc đi chinh phục toàn bộ thế giới. Shinnok nói rằng Tyrell phải tiếp tục chiến đấu với vận mệnh của mình cũng như bảo vệ loài người khỏi bóng tối. Tyrell dùng chút sức tàn còn lại nhặt chiếc nhẫn từ Isildur và đeo vào tay, mượn lấy sức mạnh của nó để sống lại. As long as I have breath in my body, my fate is my own. Với sức mạnh từ chiếc nhẫn Isildur, Tyrell biến đổi bản thân trở thành một Nazgûl, nhưng lý trí của anh thì vẫn không bị kiểm soát bởi Sauron. Tyrell quay trở lại thành phố Minas Morgul, đánh bại các Nazgûl còn lại, bao gồm cả Wicking, biến nơi đây trở thành pháo đài của chính mình trong kế hoạch ngăn chặn quân đội Orc tràn vào thế giới loài người. Join us, brother. I am not of darkness yet. And I am not your brother.
Nhờ quả cầu Palantir, Thalon thấy được cảnh tượng Eltariel và Celebrimbor leo lên đỉnh tháp của Barad-dûr và chiến đấu với Sauron. Với việc có sức mạnh từ chiếc nhẫn chúa mới, Eltariel và Celebrimbor đã có thể chiến đấu áp đảo Sauron, nhưng vào giây phút cuối, Sauron đã kịp chém đứt ngón tay đeo nhẫn của Eltariel, khiến cô ta không thể điều khiển được hắn nữa. Linh hồn của Celebrimbor và Sauron do đó cũng bị giam cầm cùng nhau, liên tục tìm cách tiêu diệt đối phương suốt thời gian tiếp theo. Hàng thập kỷ sau đó, theo cốt truyện của Middle-earth Saga of War, Thalon dùng sức mạnh từ chiếc nhẫn của mình để ngăn chặn đội quân Orc tràn vào thế giới loài người. Về sau, khi tâm trí của anh bị thao túng bởi chiếc nhẫn, Wicking đã quay trở lại và biến Thalon trở thành một Nazgûl phục vụ cho chúa tể bóng tối. Talion finally fell and joined the Nine. In the years that followed, the One Ring was found. The newest of the Nazgûl traveled with his brothers to the Shire in pursuit of the new Ring-bearer. Chỉ đến khi chiếc nhẫn chúa bị phá hủy theo đúng cốt truyện nguyên gốc của chúa tể của những chiếc nhẫn, Thalon mới được giải thoát. Death came. Death to Sauron. Death to his dominion. And death to Talion. Ở phân đoạn cuối, chúng ta sẽ thấy anh ta bước đi trên một cánh đồng rộng lớn, từ từ cởi bỏ áo giáp và vũ khí rồi tiến về phía mặt trời, ám chỉ việc Thalon hướng về Vaninor và trở về với đúng vận mệnh con người của mình. Đó là toàn bộ diễn biến của hai tựa game, tuy rằng nó không hợp lý với nguyên tắc một chút nào khi đã phá tung mọi thứ lên, nhưng nếu nói về một cốt truyện game bình thường thì nó khá là ly kỳ và hấp dẫn. Còn bản thân mình khi chơi game này, mình đã xị mặt không biết bao nhiêu lần, nó kiểu xúc phạm ấy, nhất là đoạn rèn ra nhẫn chúa thứ hai với cả Nazgûl là Isildur, trời má, tôi đi rửa não đây. Nếu trải nghiệm hai tựa game này theo hướng fan bảo thủ thì quả thật cốt truyện nó quá là tào lao, vô lý, xin hộ cái logic các kiểu. Nhưng xét về tính mới lạ cho một trải nghiệm mới thì nó rất đáng để thử, nó mở ra rất nhiều tình tiết mới để khám phá thêm những diễn biến mới lạ, trải nghiệm một cái kết khác của Trung Địa. Nếu mà nói về trải nghiệm game thì đây có thể là hai tựa game đỉnh nhất về thế giới Trung Địa rồi, bỏ qua phần cốt truyện tào lao sang một bên, xét về những tính tích cực mà nó mang lại thì đó quả thật là rất tuyệt vời. Chúng ta được hóa thân vào một anh hùng, cảm nhận về thế giới Trung Địa, giải cứu thế giới theo cách của mình, khám phá vùng đất Mordor và lũ Orc ở khía cạnh thực tế hơn. Mang tới cho chúng ta những trải nghiệm hoàn toàn thú vị, điều mà trước giờ chưa có game nào về Trung Địa có thể làm được như vậy. Nó bản chất là một tựa game, chúng ta nên cảm nhận nó bằng cách trải nghiệm game, chứ không nên phán xét tới nội dung xào nấu. Vì thực tế, nếu nhìn ra ngoài thế giới có biết bao nhiêu game, họ cũng đâu có làm y xì nguyên tắc, có chửi cả năm cũng không hết đâu. Đó bản chất là một điều đã quá bình thường, vậy nên hãy cứ trải nghiệm nó theo hướng tích cực nhất. Chính nó cũng đang làm cho chúa tể của những chiếc nhẫn được lan rộng, thêm một lựa chọn cho mọi người giải trí và trải nghiệm. Đó là toàn bộ nội dung của hai tựa game Middle-earth Saga of Mordor và Middle-earth Saga of War. Bạn yêu thích phần nào hơn? Hãy cho mình biết dưới phần comment nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. How much are you willing to sacrifice? To suffer?
We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tali. The ring can enslave the minds of men. We must hold to our purpose, no matter what the cost. I will not let them be slaughtered like my brothers at the Black Gate. We need to build our army. This is just a beginning. Sauron will not stop until all Middle-earth is dominated. We do not serve the Dark Lord! We will take this land for our own! You fight for Mordor! You fight for the Bright Lord! What new devilry is this? I come for you, Towns of Gondor. Try not to kill him too quickly. New ring. Our ring is not marred with his shadow. It is perfect. I strike down men corrupted by these rings. Do not become one of them. When the time comes, I will do what is needed. Submit to your destiny. Run to your master! And give him this message! I come for him! In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could challenge. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chối Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chối Nhẫn. Xin chào.